Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 18 tháng 7 gồm những thông tin nổi bật sau đây. Trước những động thái bất ngờ từ Washington, Trung Quốc đe dọa giáng đòn bất ngờ nhắm vào Mỹ ở eo biển Đài Loan. Liên quan đến cuộc chạy đua khí tài và tăng cường sức mạnh quân sự, đâu là điểm yếu của hàng không mẫu hạm mà Trung Quốc sắp hạ thủy năm nay? Trong khi đó, thành viên bộ tứ kim cương Quad tham gia tập trận rầm rộ ở Úc. Cũng liên quan đến Nhật Bản, Tokyo cho triển khai tiêm kích tàng hình F-35B tăng cường phòng thủ quần đảo. Nói về Mỹ trong mối quan hệ với các nước châu Á, vì sao Mỹ cần Trung Quốc trợ giúp nếu muốn hóa giải bế tắc trong vấn đề Triều Tiên? Trung Quốc thể tung đòn chí tử vào Mỹ sau lệnh trừng phạt về Hồng Kông. Ấn Độ thêm khí tài lợi hại từ Mỹ, tăng khả năng đối đầu Trung Quốc. Ở một diễn biến khác, tàu ngầm khủng của Nga tập trận phá mìn trên Biển Đen. Hé lộ mới, Ivanka Trump từng tuyên bố chặn lại đám đông tấn công Điện Capitol. Một số thông tin đáng chú ý, Nhật Bản điều kỷ lục 60.000 cảnh sát cho Thế vận hội Olympic Tokyo. Tháp Eiffel đón du khách trở lại sau 9 tháng đóng cửa vì dịch bệnh. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Hoàn Cầu Thời báo hôm 17 tháng 7 đăng tải một bài xã luận nói rằng Trung Quốc có thể giáng đòn bất ngờ nhắm vào Mỹ và Đài Loan bất cứ khi nào Bắc Kinh muốn, trong bối cảnh mối quan hệ giữa Washington và Đài Bắc tiếp tục khăng khít hơn. Cụ thể, tờ báo dẫn lại sự kiện gần đây là một chiếc máy bay C-146A Warthog thuộc Không quân Mỹ đã hạ cánh xuống sân bay Tùng Sơn, Đài Bắc khoảng 30 phút vào sáng ngày 15 tháng 7. Đáp lại, Bộ Quốc phòng Trung Quốc cảnh báo Mỹ hãy ngừng đùa với lửa. Tiếp đến, Hoàn Cầu khẳng định đại lục có vị trí thống trị chiến lược ở eo biển Đài Loan. Nếu cần thiết, Trung Quốc có đầy đủ khả năng và ý chí thép để triển khai quân sự áp đảo tình hình khu vực. Trong khi đó, Hoàn Cầu cho rằng Mỹ và Đài Loan đang ảo tưởng sức mạnh về viễn cảnh Mỹ cử quân bảo vệ hòn đảo. Tờ báo chỉ ra điểm yếu từ phía Mỹ rằng Hoa Kỳ có sức mạnh quân sự, nhưng về mặt kỹ thuật thì không thể triển khai quân ở eo biển Đài Loan. Đáng nói hơn là Washington không nhận được sự ủng hộ và không có ý chí quốc gia sử dụng sức mạnh quân sự bảo vệ hòn đảo. Trung Quốc không khiêu khích Mỹ, nhưng Đài Loan là một phần lãnh thổ của Trung Quốc. Ở eo biển Đài Loan, Trung Quốc hoàn toàn nắm quyền chi phối tình hình. Khi nào thì đại lục điều chiến đấu cơ đến gần Đài Loan hoặc bay qua hòn đảo, hay thậm chí phóng tên lửa răn đe Đài Bắc? Câu trả lời của chúng tôi là bất kỳ khi nào, tờ Hoàn Cầu khẳng định. Nhiều khả năng Trung Quốc sẽ hạ thủy tàu sân bay thứ 3 vào cuối năm nay, nhưng nước này hiện vẫn đang đối mặt với một điểm yếu chưa thể khắc phục, có thể tác động đến năng lực tác chiến của hàng không mẫu hạm này, đó là thiếu một đội tiêm kích hiện đại. Cụ thể, tờ South China Morning Post hôm 17 tháng 7 đã đăng tải một số hình ảnh vệ tinh cho thấy Trung Quốc có bước tiến đáng kể trong thiết kế tàu sân bay nội địa Thai 003. Theo Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS, dựa trên các hình ảnh này, có thể thấy việc xây dựng sàn đáp máy bay, cấu trúc thượng tầng và các góc cạnh đã dần hoàn thiện. Đây là những dấu hiệu chứng tỏ tàu sân bay mới nhất của Trung Quốc sẽ hạ thủy trong năm nay. Mô tả rõ hơn, CSIS ước tính con tàu dài 318 m sử dụng năng lượng thường thay vì năng lượng hạt nhân. Trong khi đó, ông Li Ji, chuyên gia hải quân ở Bắc Kinh nhận định, Thai 003 dường như sẽ được trang bị hệ thống phóng điện tử mới nhất. Ông Li cũng dự đoán Trung Quốc vẫn sẽ trang bị cho tàu sân bay mới các tiêm kích J-15. Ông nói rằng, dù J-15 có nhiều khiếm khuyết, nhưng Trung Quốc không có lựa chọn nào khác vì các kỹ sư chưa thể nghiên cứu thành công mẫu tiêm kích hạm thế hệ mới. Vấn đề ở đây là J-15 lại là máy bay cũ kỹ và có nhiều điểm yếu, dù Thai 003 có thể được trang bị hệ thống phóng máy bay hiện đại. Được biết, dòng J-15 được Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc AVIC sao chép từ tiêm kích hạm Su-33 của Liên Xô, sau khi Trung Quốc mua nguyên mẫu chưa hoàn thiện mang tên mã T-10K3 từ Ukraine vào năm 2001. Máy bay được trang bị hệ thống điện tử, radar, động cơ và vũ khí do Bắc Kinh tự phát triển, nhưng chất lượng của chúng đã bị nghi ngờ ngay từ đầu. Một nguồn tin quân sự giấu tên còn nói với tờ South China Morning Post rằng Trung Quốc đang phát triển mẫu tiêm kích hạm mới gọi là J-18, nhưng đây sẽ là mẫu máy bay hoàn toàn mới, không phải là phiên bản tác chiến trên tàu sân bay của chiến đấu cơ FC-31 hay J-20. Nguồn tin này cũng chia sẻ, quân đội Trung Quốc không hài lòng với FC-31 và J-20 bởi cả hai chiến đấu cơ này đều không đáp ứng yêu cầu về kỹ thuật để trở thành thế hệ máy bay chiến đấu tiếp theo trên tàu sân bay. Được biết, Trung Quốc đóng tàu sân bay Thai 003 từ năm 2016, kể từ tàu sân bay thứ tư, Trung Quốc sẽ sử dụng động cơ hạt nhân. Trong bối cảnh căng thẳng ở eo biển Đài Loan và quần đảo Senkaku, Nhật Bản không những tăng cường phòng thủ mà còn tham gia tập trận chung với Mỹ, Úc cùng với 8 quốc gia khác tại Úc và các vùng biển lân cận. Cụ thể, ASEAN Nikkei đưa tin Mỹ và Úc đã bắt đầu cuộc tập trận 2 năm một lần Talisman Sabre vào hôm 14 tháng 7 vừa qua, trong khi lực lượng phòng vệ từ Nhật Bản
Anh, Canada, Hàn Quốc và New Zealand đã hội tụ hôm 17 tháng 7. Còn Ấn Độ, Indonesia, Đức và Pháp tham gia với tư cách quan sát viên. Có tới 22.000 binh sĩ và 40 máy bay các loại được triển khai trong cuộc diễn tập. Ngoài ra, từ phía Nhật Bản, Tokyo còn cử một lực lượng phòng vệ mặt đất chuyên bảo vệ các hòn đảo xa xôi. Lực lượng này sẽ tham gia một cuộc diễn tập đổ bộ với lính thủy đánh bộ Hoa Kỳ và Anh và quân đội Hoàng gia Úc. Theo tướng Yoshihide Yoshida, các cuộc diễn tập đổ bộ là rất quan trọng để bảo vệ quần đảo Nansei, một trong những ưu tiên quốc phòng hàng đầu của Nhật Bản. Theo Tokyo, quần đảo Senkaku mà Trung Quốc gọi là Điếu Ngư là một phần không thể tách rời của quần đảo Nansen Soto thuộc lãnh thổ của Nhật Bản. Cũng liên quan đến Nhật Bản, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi vừa qua thông báo lực lượng phòng vệ Nhật Bản sẽ triển khai loạt chiến đấu cơ tàng hình F-35B tối tân ở tỉnh Miyazaki, phía tây nam, trong bối cảnh Trung Quốc gia tăng hoạt động quân sự gần quần đảo Senkaku. Theo ASEAN Nikkei, 6 chiếc F-35B sẽ đóng tại căn cứ không quân Niu Tabaru của không quân Nhật Bản vào năm 2024, với 2 chiếc nữa sẽ được bổ sung vào năm 2025. Được biết, Niu Tabaru nằm tương đối gần với quần đảo Nansei cũng như các phi đội F-35B của Mỹ tại căn cứ không quân thủy quân lục chiến Iwakuni. Trước đây, nơi này từng tiếp nhận phi đoàn F-15 và các máy bay chiến đấu khác. Siêu tiêm kích tàng hình F-35 còn có khả năng yểm trợ cận chiến, ném bom chiến thuật và chiến đấu không đối không. Khí tài này được mệnh danh là kẻ thay đổi cuộc chơi, tác chiến hiệu quả trong mọi điều kiện thời tiết. Liên quan đến vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, một quan chức của Bộ Ngoại giao Mỹ vừa cho biết rằng Washington phải cùng làm việc với Bắc Kinh để đạt tiến bộ trong vấn đề này. Cụ thể, Reuters ngày 16 tháng 7 đưa tin, tuyên bố trên được đưa ra trước chuyến thăm của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman tới khu vực. Theo đó, bà Sherman sẽ tới thăm Nhật Bản, Hàn Quốc và Mông Cổ vào tuần tới và có thể thêm Trung Quốc vào lịch trình nhằm thảo luận về vấn đề Triều Tiên. Nguồn tin giấu tên nói với Reuters rằng dù Washington muốn kiềm chế chương trình hạt nhân của Triều Tiên, nhưng những nỗ lực thiết lập liên lạc ngoại giao với Bình Nhưỡng kể từ khi ông Joe Biden nhậm chức tổng thống đều thất bại. Nguồn tin này còn nhấn mạnh nếu muốn làm việc với chính quyền ông Kim Jong-un, chắc chắn giá nào cũng cần phải tiếng nói của Trung Quốc, cũng như các đồng minh trong khu vực của Mỹ là Hàn Quốc và Nhật Bản. Nhấn mạnh Trung Quốc là đồng minh lớn duy nhất của Triều Tiên, nguồn tin này còn nói rằng Triều Tiên là nơi mà Mỹ có thể bắt tay hợp tác với Trung Quốc vì chúng ta không thể nào tìm ra lời giải thích hợp cho vấn đề phi hạt nhân mà thiếu vắng họ. Được biết, mặc dù tuân thủ các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc đối với Triều Tiên, nhưng Trung Quốc vẫn cùng với Nga bày tỏ hy vọng rằng nới lỏng các lệnh này sẽ phá vỡ bế tắc trong cuộc đàm phán hạt nhân giữa Washington và Bình Nhưỡng. Cũng liên quan đến mối quan hệ trắc trở Mỹ-Trung, chính quyền Bắc Kinh mới đây đe dọa sẽ tung đòn chí tử nhắm vào Mỹ sau khi Washington vừa áp thêm các lệnh trừng phạt vào quan chức Trung Quốc liên quan đến Hồng Kông. Cụ thể, tờ South China Morning Post đưa tin, văn phòng liên lạc tại Hồng Kông của chính phủ Trung Quốc ngày 17 tháng 7 chỉ trích Mỹ vô cớ bôi nhọ sau khi nước này khuyến cáo các công ty Mỹ về rủi ro rõ ràng trong hoạt động, tài chính, pháp lý và uy tín tại Hồng Kông. Các rủi ro này được cho là hệ quả của luật an ninh quốc gia mà Bắc Kinh thông qua hồi năm 2020. Văn phòng này còn cho rằng việc Mỹ trừng phạt 7 quan chức của cơ quan này là hành động khiêu khích trắng trợn. Tờ Nhật báo Hồng Kông trích dẫn thông báo như sau. Các biện pháp trừng phạt liên tiếp mà Mỹ áp đặt lên chúng tôi không có ý nghĩa gì. Bất cứ ai can thiệp vào công việc của Hồng Kông đều cần biết rằng Trung Quốc sẽ tiếp tục phát triển vững chắc và chúng tôi sẽ giáng đòn chí tử vào hành vi vô lương tâm của Mỹ. Được biết, 7 quan chức Trung Quốc bị Mỹ trừng phạt đều là Phó trưởng Văn phòng Liên lạc Trung Quốc Đại lục tại đặc khu hành chính. Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, Mỹ đã trừng phạt tất cả các quan chức cấp cao của văn phòng liên lạc này. Trong một tuyên bố hôm 16 tháng 7, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cáo buộc các quan chức Trung Quốc đã phá hoại một cách có hệ thống các thể chế dân chủ Hồng Kông. Theo ông Blinken, động thái trừng phạt là thông điệp rõ ràng của Mỹ rằng Washington kiên quyết đứng về phía người dân Hồng Kông. Sau nhiều thập kỷ chờ đợi, cuối cùng Hải quân Ấn Độ cũng có thể gia tăng năng lực chống tàu ngầm với cặp trực thăng đa năng mới MH-60R mà Mỹ vừa bàn giao hôm 16 tháng 7. Theo Sputnik News, từ trước đến nay, lực lượng hàng hải Ấn Độ đã phải vật lộn với một đội tàu trực thăng Sea King cũ kỹ do Anh sản xuất mà họ mua vào năm 1978. Cụ thể, 2 chiếc MH-60R mà Hải quân Mỹ đã bàn giao nằm trong gói 24 chiếc Ấn Độ đặt mua do tập đoàn Lockheed Martin sản xuất dưới dạng hình thức hợp đồng mua bán vũ khí quân sự nước ngoài từ chính phủ Mỹ với chi phí ước tính 2,4 tỷ đô la. Khí tài này có vai trò then chốt đối với Hải quân Ấn Độ khi nước này phải vật lộn để theo dõi Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương rộng lớn. MH-60R cung cấp cho quốc gia Nam Á khả năng cần thiết để đối đầu với tàu chiến, tàu khu trục và tàu ngầm của đối phương. Được biết, thiết kế của MH-60R kết hợp tinh hoa của các trực thăng săn ngầm SH-60B,
SH-60F cho phép đảm bảo nhiệm vụ đa năng hơn bên cạnh khả năng chống ngầm. MH-60R còn có thể đảm nhận nhiệm vụ chống tàu mặt nước, chi viện hỏa lực, tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ hậu cần. Tổng giá trị các hợp đồng quốc phòng mà Ấn Độ đã ký kết với Mỹ đã vượt quá 25 tỷ đô la trong 15 năm qua. Không một đồng minh Trung Á nào của Nga có ý định sẽ trở thành một Afghanistan thứ hai để tiếp nhận hàng ngàn binh sĩ Mỹ. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết bên lề một hội nghị quốc tế diễn ra vào hồi tuần qua. Hãng tin TASS dẫn lời nhà ngoại giao hàng đầu Nga nói rằng người Mỹ đang công khai và tích cực thuyết phục các nước Trung Á, cụ thể là Pakistan, để tiếp nhận một số cơ sở hạ tầng quân sự mà người Mỹ đang chuyển ra khỏi Afghanistan. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Nga nhấn mạnh, Pakistan và Uzbekistan tuyên bố họ sẽ không bao giờ chấp thuận. Điều này không có gì phải bàn cãi. Không đồng minh nào của chúng tôi có ý định đẩy người dân và đất nước của họ vào vòng nguy hiểm như vậy. Các nhà lãnh đạo tại buổi hội nghị còn đề cập đến kế hoạch của Mỹ về việc tìm thiên đường cho hàng ngàn người Afghanistan từng cộng tác với Liên quân quốc tế, cụ thể là chuyển họ đến tạm trú hoặc định cư lâu dài trên lãnh thổ một số nước Trung Á. Ông Sergei Lavrov chỉ ra điểm lo ngại trong kế hoạch này là: đầu tiên, họ chỉ nói khoảng 10.000 người thôi, nhưng gần đây tôi lại có thông tin từ một số tổ chức chính sách quốc tế của Mỹ rằng con số thực tế có thể lên tới 100.000 người. Ngoại trưởng Nga cũng nhắc đến vai trò của Ấn Độ và Iran trong bộ ba mở rộng, vốn hiện nay bao gồm Nga, Mỹ, Trung Quốc, Pakistan. Ông nói, những gương mặt mới này sẽ làm phong phú thêm các khả năng dàn xếp tình hình ở Afghanistan. Cũng liên quan đến Nga, hạm đội Biển Đen hôm 16 tháng 7 vừa thông báo thủy thủ đoàn của tàu ngầm diesel điện lớp Kopino thuộc dự án 636.3 và Sayanka đã thành công vượt qua các bãi mìn giả định của kẻ thù trong cuộc tập trận. Theo đó, cuộc diễn tập có sự tham gia của thủy thủ đoàn tàu ngầm Kopino của hạm đội Biển Đen và tàu quét mìn Ivan Golubet. Mục tiêu là phá một bãi mìn do các tàu chiến của kẻ thù giả định ở Biển Đen. Cụ thể, hãng tin TASS đưa tin, theo kịch bản, tàu phụ Kopino nổi lên trong khu vực được chỉ định trong vùng lân cận, ngay với bãi mìn của đối phương đã được kích hoạt. Một tàu quét mìn sẽ đến khu vực này để đảm bảo tàu phụ đi qua bãi mìn. Cũng theo thông báo của hạm đội Biển Đen, thủy thủ đoàn của tàu quét mìn đã sử dụng thiết bị quét mìn để cho phép tàu ngầm đi qua khu vực nguy hiểm ở vị trí nổi trên mặt nước. Được biết, tàu ngầm dự án 636.3 là thế hệ thứ 3 của tàu ngầm diesel điện. Những tàu ngầm này được coi là một trong những tàu chạy êm nhất thế giới. Chúng có thể tăng tốc lên đến 20 hải lý trên giờ và có thể chìm xuống độ sâu khoảng 300 mét. Ngoài ra, khả năng hoạt động trên biển của nó là 45 ngày. Tàu ngầm có thủy thủ đoàn 52 người và lượng choán nước khoảng 4.000 tấn. Đáng chú ý, các tàu ngầm đề án 636 được mệnh danh là lỗ đen vì khả năng tàng hình âm thanh độc đáo của chúng. Chúng cũng được trang bị hệ thống liên lạc và radar hiện đại, sonar và ngư lồi 533mm. Hôm 16 tháng 7, hai phóng viên Washington Post đã cho ra mắt quyển sách có tựa đề Năm cuối cùng thảm họa dưới thời nhiệm kỳ Donald Trump. Tác phẩm lập tức dấy lên làn sóng tranh cãi dữ dội ở Mỹ. Đáng chú ý, quyển sách đã hé lộ những chi tiết chấn động trong vụ tấn công vào tòa nhà Quốc hội ngày 6 tháng 1. Cuốn sách có đoạn viết, Ivanka Trump đã đứng cạnh cựu cố vấn an ninh quốc gia Kellogg và trải qua thời gian khó khăn khi nghe bố mình yêu cầu Phó Tổng thống Mike Pence làm những điều bất khả thi. Ivanka đã lặng lẽ nói rằng Mike Pence là một người tốt. Tiếp đó, khi vụ tấn công Điện Capitol ngày càng nghiêm trọng, Ivanka đang ngồi cùng với những quan chức thân cận của cô trên văn phòng cố vấn cao cấp ở tầng 2. Cảm thấy không an lòng, Ivanka lên tiếng, tôi sẽ nói chuyện với bố, điều hỗn loạn này cần phải dừng lại ngay. Cuối cùng, sau 3 giờ đồng hồ Điện Capitol bị xâm chiếm, ông Trump, khi đó là Tổng thống sắp mãn nhiệm, đã ban hành một thông điệp kêu gọi đám đông duy trì hòa bình. Một tiếng sau, ông phát thông điệp cho rằng bầu cử có gian lận nhưng kêu gọi những người ủng hộ hãy đi về nhà. Hai thông điệp của ông Trump được cho là dựa trên sự thuyết phục nhiều giờ của con gái Ivanka và các đồng minh thân cận, theo quyển sách của phóng viên Washington Post cho biết. Quyển sách cũng đề cập việc ông Trump muốn dùng quân đội để thực hiện đảo chính. Tuy nhiên, cựu Tổng thống Mỹ đã bác bỏ chi tiết này, khẳng định cuốn sách của hai nhà báo tờ Post là hoàn toàn ngớ ngẩn. Trong thời đại 4.0, tấn công mạng đã trở thành một mối lo ngại lớn về an ninh cho mỗi quốc gia. Mới đây, Cơ quan Bảo mật Thông tin CSE của Canada cảnh báo tin tặc do các chính phủ nước ngoài hỗ trợ có thể can thiệp vào cuộc bầu cử quốc hội của xứ sở Lá Phong. Cụ thể, cơ quan CSE cho rằng thế giới đang thay đổi rất lớn để ứng phó với đại dịch COVID-19, bao gồm tích hợp nhiều loại công nghệ trong quy trình bầu cử. Điều này thuận tiện cho cử tri, nhưng cũng tăng lên nguy cơ bị thế lực nước ngoài xâm nhập và tấn công mạng. Một báo cáo của CSE cho biết, tin tặc của Nga, Trung Quốc và Iran đã thực hiện nhiều hành vi tấn công mạng ở các nước phương Tây. Chúng tôi tin rằng người dân Canada sẽ đối mặt với một số hình thức can thiệp trên mạng vào thời điểm trước và trong cuộc bầu cử quốc hội. Tuy nhiên,
Quy mô can thiệp sẽ không lớn như ở Hoa Kỳ, trích báo cáo của CSE cho biết. Hồi tháng 1 năm 2017, cộng đồng tình báo Mỹ đã cáo buộc Tổng thống Nga Vladimir Putin chỉ đạo một chiến dịch quy mô lớn, bao gồm các hacker, can thiệp vào bầu cử Hoa Kỳ năm 2016 để ủng hộ cho ứng viên Donald Trump, người chiến thắng vào năm đó. Điện Kremlin nhiều lần bác bỏ cáo buộc của Washington. Trở lại Canada, các quan chức thân cận với Thủ tướng Justin Trudeau cho biết ông nhiều khả năng khởi động một cuộc bầu cử vào cuối năm này. Trong cuộc họp trực tuyến do New Zealand tổ chức, nằm trong khuôn khổ Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương, APEC, diễn ra vào hôm 16 tháng 7, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình phát biểu, Trung Quốc sẵn sàng hợp tác về quyền sở hữu trí tuệ vaccine với các nước khác nhằm đảm bảo sự ổn định và an toàn trong nguồn cung ứng vaccine, hướng tới đẩy lùi đại dịch toàn cầu. Ông Tập cho biết, Trung Quốc đã cung cấp hơn 500 triệu liều vaccine đến các nước đang phát triển. Lãnh đạo Trung Quốc bày tỏ sự lạc quan về viễn cảnh chiến thắng đại dịch. Ông trích dẫn câu nói của người Maori ở New Zealand, hãy hướng về phía mặt trời và bóng tối sẽ ở lại sau lưng bạn. Chúng ta hoàn toàn có lòng tin về chiến thắng của nhân loại trước đại dịch nhờ sự hợp tác với nhau. Chúng ta có lòng tin về viễn cảnh phục hồi kinh tế thế giới. Chúng ta cũng có lòng tin về một tương lai tươi sáng và một thế giới đại đồng. Trung Quốc là nước đầu tiên bùng phát Covid-19, nhưng cũng là nền kinh tế lớn đầu tiên khống chế thành công dịch bệnh. Đây cũng là nước tiến hành tiêm chủng nhanh nhất thế giới. Theo dữ liệu của Our in Data, Trung Quốc đã triển khai hơn 1,4 tỷ liều vaccine, vượt xa Ấn Độ với khoảng 400 triệu liều và Mỹ đã tiêm khoảng 337 triệu liều vaccine. Số người chết trong trận mưa lũ thảm khốc nhất hàng chục năm ở Đức và Bỉ hiện tăng lên hơn 150 người. Trước đó, mưa như trút nước đã diễn ra liên tiếp ở các bang miền Tây nước Đức kể từ ngày 13 tháng 7. Giới chức Đức cho biết, tính đến 5 giờ sáng ngày 17 tháng 7, hơn 130 nạn nhân đã được xác nhận thiệt mạng, hơn 600 người khác đã bị thương. Ngoài ra, chính phủ ghi nhận rất nhiều trường hợp mất tích. Lũ lụt còn gây ra thảm cảnh ở các nước láng giềng Bỉ và Hà Lan. Nhà chức trách Bỉ báo cáo ít nhất 20 người tử vong. Các nhà khoa học Đức cho rằng biến đổi khí hậu là nguyên nhân dẫn đến đợt mưa lũ kinh hoàng ở hiện tại và tương lai. Phó Thủ tướng Đức khi đến thị sát vùng bị mưa lũ tàn phá cũng khẳng định đây là một thảm họa do bàn tay con người tạo ra. Đài truyền hình Nhật Bản NHK đưa tin, số lượng kỷ lục 60.000 cảnh sát bao gồm cả lực lượng đặc biệt sẽ được triển khai để bảo vệ địa điểm tổ chức, các vận động viên và phái đoàn của Thế vận hội Olympic Tokyo. Kênh truyền hình còn đề cập đến việc 96% các cuộc thi đấu sẽ được tổ chức không có khán giả, nhưng số lượng cảnh sát sẽ không giảm. Thế vận hội Olympic Tokyo dự kiến diễn ra từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 8 tháng 8, sẽ quy tụ khoảng 19.000 vận động viên và 41.000 người đi cùng. Chỉ ở các tỉnh Fukushima, Ibaraki, Miyagi và Shizuoka, khán giả Olympic mới được phép vào, nhưng không vượt quá 50% số chỗ có sẵn và 10.000 người trên mỗi sân vận động. Tháp Eiffel tại thủ đô Paris, Pháp đã mở cửa trở lại từ hôm 16 tháng 7 sau 9 tháng ngừng hoạt động vì đại dịch Covid-19, đánh dấu khoảng thời gian đóng cửa lâu nhất kể từ Thế chiến thứ hai. Do lo ngại về đại dịch Covid-19 vẫn hiện hữu, giới chức Pháp vẫn yêu cầu du khách trên 11 tuổi tới tham quan tháp Eiffel phải đeo khẩu trang, trong khi mỗi thang máy chỉ chở một nửa du khách so với bình thường. Bên cạnh đó, kể từ ngày 21 tháng 7, khách đến đây tham quan tháp cũng sẽ phải xuất trình giấy chứng nhận tiêm vaccine đầy đủ hoặc giấy chứng nhận âm tính với virus SARS-CoV-2. Việc đóng cửa tháp Eiffel trong 9 tháng ròng rã đã khiến công ty SEAT sụt giảm doanh thu tới 75% trong năm 2020, xuống còn 25 triệu euro, tức 29 triệu đô la. Mặt khác, biến chủng Delta hiện đang chiếm khoảng 20% số ca Covid-19 tại Pháp, vùng dịch lớn thứ 5 thế giới, đã ghi nhận hơn 5,8 triệu ca nhiễm và hơn 111.000 ca tử vong do nCoV. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 18 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.